Rồi, xin chào tất cả anh em. Hôm nay tôi lại làm một cái mẫu cửa phòng mới. Thì không biết chỗ các bạn đã có cái mẫu này chưa? Như chỗ tôi thì bắt đầu họ triển khai làm cái mẫu này. Các bạn thấy cái mẫu này là rất là đẹp đúng không? Rất là phù hợp cho cửa phòng. Riêng cái mẫu này ấy thì sơn màu gì nó cũng đẹp. Đẹp nhất là sơn giả gỗ. Thì sắp tới tôi sẽ làm một cái video sơn giả gỗ. Sẽ có 3 màu sơn khác nhau để cho các bạn lựa chọn. Ai có ý tưởng mới về cái sơn cho cái cửa phòng này ấy, thì hãy đóng góp ý kiến phần bên dưới nhé. Tôi sẽ tham khảo. Sắp tới tôi sẽ dựng một cái video dành riêng cho 3 màu sơn này cho tất cả những anh em nào thích cái cửa phòng này, hoặc là ai muốn đặt thì liên hệ với tôi. Số điện thoại nằm trên dưới màn hình. Rồi chúng ta bắt đầu vào đóng. Thì cũng như thường lệ 30 video trước thì tôi cũng sắp đặt mặt bằng. Rồi vẫn có 2 cây 510 làm chủ đạo để làm cái nền. Thì các bạn cái kích thước của các bạn bao nhiêu thì các bạn đo cái cây bên tay phải màn hình nó dịch ra. Còn cái cây mà chỗ bạn đứng hàn đây này bên tay trái màn hình ấy thì bạn ghim chết nó lại. Cây kia nó có thể dịch ra dịch lại được. Thì tôi đi là 39 Hòa Phát đi tư. Thì các bạn vít nó xong thì đo chéo góc, xong các bạn dịch qua dịch lại để lấy được cái cữ vuông góc thì thôi, xong các bạn vít nó xuống. Thì cái này nó chỉ có 2 tấm thôi nên là các bạn đi nẹp chỉ luôn. Nên là nẹp chỉ lớn. Cái cửa này của tôi là chiều cao là nguyên cánh không là 2m18 nhá. Nó cao vào thước lỗ bàn hết đấy. Tổng chiều cao của nó là 2m56. Chiều ngang của nó là 89. Thì cái tấm này của người ta dập là 80 rồi. Mình về mình phải cắt bớt đi mỗi bên mấy phân. Còn để cả cái tấm ấy thì cộng với lại cái cây 39 này của mình nữa thì nó lớn lắm, nó tận 98 phân cơ. 98 phân thì cũng đẹp thôi, bởi cửa buồng bây giờ 80 thì nói thật sự là cái dòng cửa gọi dòng nhà nhỏ thôi. Chứ nhà lớn bây giờ không ai để 80. Thường người ta để trên 80, 88, 89, trên 90. Nhìn cái cửa nó mới sang, nó mới đẹp. Nó có cái uy lực cái cửa. Thì ép xong các bạn hàn đính hết nẹp chỉ luôn. Thì riêng cái mặt trong đây các bạn có thể là đính cái nẹp chỉ với là cái tấm xuống cái tấm của mình ấy cho nó chắc. Các bạn lưu ý mài góc nhé. Cái đá mới thì thường thường các bạn mài góc trước. Bởi cái đá mới bao giờ nó cũng phẳng hơn, bởi tôi mài bằng cái nhám 40 ấy. Cái đây là cái ô gió của nó. Cái ô gió này là cao 38 phân. Tổng chiều cao của cái này là nó vào 2m56. Tất cả đều vào thước lỗ ban hết.
ai mà đóng nhà bán sẵn hay là ai mà làm nhà thì giờ cái dạng gọi là anh em nào không có đủ tiền ấy thì nên mua sưu tầm. Trên màn hình tôi có sẵn số điện thoại đấy, thì anh em nào điện liên hệ. Rồi chúng ta hàn bản lề xong thì những cái vết hàn các bạn mài đi, các bạn xịt cái sơn nhũ vào cho nó nếu nó bám nước nhá, cái thứ nó có bị nước nó tét này, mưa biết cái thứ nó không bị han bị gì. Rồi cái cửa nó đã thành thân. Đây là toàn diện cái cửa. Trong mặt ngoài thì đều như nhau hết. Các bạn thấy hoa văn nó đẹp không? Hoa văn mẫu này là mẫu mới luôn đấy. Tôi lên tôi đặt mẫu đấy. Bởi vì các bạn là không dễ cái mẫu như này đâu. Người ta phải có một cái máy CNC, người ta khắc, người ta ra được cái mẫu này. Nói là cái cơ sở này người ta rất chú trọng về cái đổi cái mẫu mới, cải thiện mẫu mới, như là mình thấy mẫu mới cái mình thấy hay mắt cái là mình ấy luôn, mình mua luôn. Cái cửa này thì nó cũng nhẹ thôi, tôi đi có 2 cái bản lề thôi. Thì cũng đang dựng 2 cái bộ cắt CNC kia để chuẩn bị giao cho khách. Bộ trước thì bán rồi. Đấy, cái này mà sắp tới tôi làm một cái video tôi sơn 3 màu lên cho anh em đóng góp ý kiến. Có màu trắng. Màu trắng thì cũng là vẽ nhũ đồng. Đấy, những cái hoa cái tôi vẽ nhũ đồng hết, những cái đường gân vẽ nhũ đồng. Thì màu xám đen cũng vẽ nhũ đồng. Và một màu nữa mà đặc trưng mà tôi vẫn hay làm là màu sơn giả gỗ. Thì tôi tin cái màu đấy sẽ vào cái cửa này nó sẽ đẹp. Thì anh em nào có ý kiến gì, đóng góp ý kiến gì xin đóng góp ý kiến phần bên dưới nhá. Video xin tạm dừng tại đây nhé. Xin chào tất cả anh em nhé. Chúc anh em một ngày vui vẻ, gặp nhiều may mắn.